thinking about you. Such a little onesie, you were mine be happy. Thì là như mình cũng biết thì hôm nay mình đã chuyển hướng ra sưu tập cạp. Không phải sưu tập cạp mà là mình mua tặng bạn mình á. Thì cái đôi này thì mình mua ở bên bạn seller gì đấy mình không nhớ tên, nhưng mà bạn ý ở gần mình với mọi người, thế nên là bạn ý nhờ Goyex để đưa cho mình luôn. Trời ơi, rất là cần. So let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough. Just don't say it's love. I've heard this shit too much. Just don't say it's love. Don't say, don't say, don't say. Don't say, don't say, don't say. I know it drives you crazy, 'cause I don't ever stay home. And you've been calling me lately, but I don't ever pick up my phone. Ooh, oh, I spent a couple weeks on the road. Ooh, oh, you say you Cái gì vậy má? but you don't. Trời ơi, làm cái gì vậy? Ôi trời ơi, sao lo bị sao á? Trời, trời cái gì nữa đây? Trời sao lo bị sao vậy má ơi? Ủa cái gì vậy má? Ủa cái gì vậy trời? Trời má ơi, má có cái gì vậy? Ủa là trời, sao lo bị gì vậy? My God, trời ơi mọi người ơi. Trời anh hốt đẹp quá gì vậy má ơi? Ôi trời ơi. Rất quyền Thành ơi. Trời ơi, trời ơi, trời ơi, anh đu mọi người ơi. Ô mẹ. Trời ơi. Mọi người ơi. Ôi trời. Trời đất ơi. Ôi mẹ ơi, nhìn cái mặt của anh kìa. Cưng dễ sợ mẹ ơi. Trời ơi, không ngờ luôn á. Anh tè tè luôn nào mọi người. Mẹ này sắc sắc luôn. Trời ơi. Trời ơi. Xỉu xỉu. Xỉu mọi người ơi, không ngờ là ảnh đánh xuất sắc vậy luôn á. Trời ơi. Quá là đẹp, quá là xuất sắc. 10 điểm. Oh my god. Trời ơi, gì động ngon lành ghê. Đây là cái cả cái top cái của mình với mọi người nhìn nó không có được đẹp lắm. Nên là mình tự làm mọi người. Trời ơi. Siêu xinh luôn. Xuất sắc của mọi người ơi. Nhìn ổng đi. Trời ơi, tôi biết đẹp. Trời ơi, thật thấy quá đi mất thôi. Trời ơi, cái nét đẹp 10 điểm luôn.